Ốc ơi, chuồng một bắp nè. Đây chơi gà đi. Không đánh gà nha. Chơi ở đây thôi. Đi ra nè. Bắp.
chuồng bắp đã sao đi bà nè qua nhà đi bắp ở đấy gà nhé nhà cho bắp trong rồi đấy. Bác ở nhà trong nhà nhé, bố đi mua gà. Cô ơi, gà này bán thế nào cô? 18 thì con ạ. 18.000. Vâng. Cô lấy hết chỗ này cho con đi. Rồi. Và lấy thuốc cho con nhé. Lấy thuốc, con lấy thuốc nhá. Bán cái cám cho cô. Bán. Bán cái này này. Bán cái này thì cô không bán đâu. Cô chỉ ở nhà dùng thôi, còn cám thì cô có. Vâng. Lấy bao nhiêu cám thì 10 kg rồi. Rồi, 10 kg cám. Rồi. Tôi có cái giỏ cô. Rồi, đúng rồi. 8 con. 12. 7. Thăm chưa con? Thăm chưa cho vào hộp? Con cô cho con. Tí cô lấy thuốc cho con về nhé. Thuốc gà á. Cho con thả một này nó hơi thấp. Tại vì đấy nó đầy rồi đấy con. Đấy. Có tính gì cho con thôi. Rồi. Đưa tiền con tự mang ra đây. Cái này của con là đi 774.000. Còn 10 cái cám là cô. 10 kg cám là 175. Con lấy bao nhiêu tiền cô? Con nhá.
bố không? Bố mua được nhiều gà cho bắp lắm này. Đi thả gà với bố nhé. Cho bố tí bố lấy đèn nữa. Đi. Đây bố này. Ăn lại. Đi bố à? Đi bố chờ nè.
à